Bộ phận đào tạo nhiếp ảnh Nikon.vn.com thuộc Kiến Vàng Group xin giới thiệu đến các bạn những tài liệu, bài viết quý giá về chuyên môn nhiếp ảnh nhằm mục đích chia sẻ những kinh nghiệm của những người đi trước, hướng dẫn người đi sau, góp phần nâng cao giá trị tấm ảnh, giá trị của một loại hình văn hóa đẹp trong đời sống. Sau đây, bộ phận đào tạo nhiếp ảnh Nikon.vn.com thuộc Kiến Vàng Group chia sẻ đến các bạn tài liệu phương pháp tiếp cận nhiếp ảnh đường phố. Tài liệu là kinh nghiệm được đúc kết, biên tập từ nhiều năm tham gia chụp ảnh đường phố của tác giả Nguyễn Vũ Phước. Và nội dung này được bộ phận đào tạo nhiếp ảnh Nikon.vn.com thuộc Kiến Vàng Group chia sẻ đến các bạn yêu thích loại hình nhiếp ảnh. Tài liệu gồm có 12 phần. Tiếp sau đây, mời các bạn hãy cùng bộ phận đào tạo nhiếp ảnh Nikon.vn.com thuộc Kiến Vàng Group đến với phần 4 trong tài liệu phương pháp tiếp cận nhiếp ảnh đường phố. Phần 4. Phần này, tôi muốn đề cập đến điểm nhìn, có nghĩa là xác nhận đường chân trời trong bức ảnh. Bạn có thể tạo nên sự khác biệt. Khi bạn muốn tạo nên sự khác biệt và nổi bật giữa đám đông, bạn phải chọn điểm nhìn mới, lạ. Con người quan sát mọi thứ trong cuộc sống vào tầm khoảng 1m7, tùy thuộc vào kích thước cơ thể. Đây là một thực tế. Tất cả mọi thứ mà chúng ta thấy từ điểm nhìn này thì phổ biến và do đó nhàm chán, không có gì đặc biệt. Đây là lý do đủ để bạn thay đổi điểm nhìn. Chỉ có 2 cách để thay đổi điểm nhìn. Bạn có thể nhìn cao hơn, giống như loài chim, hoặc thấp hơn, giống như loài ếch. Điểm nhìn cao hơn thì khó khăn hơn điểm nhìn thấp. Tôi chụp nhiều ảnh từ mặt đất. Điểm nhìn từ mặt đất thì đơn giản và hiệu ứng bạn nhận được sẽ thú vị và độc đáo. Bạn có thể chụp gần như tất cả mọi thứ từ mặt đất. Nhìn từ sát mặt đất. Tôi thích chụp ảnh từ sát mặt đất, đặc biệt là bức ảnh chụp những đôi giày hay chú chó. Trông sẽ thú vị hơn nhiều khi bạn ở cùng tầm mắt với họ. Đó là tất cả về điểm nhìn. Bạn nhìn thấy những việc bình thường từ một điểm nhìn mới lạ. Bạn nên cố gắng thử nghiệm và nằm trên mặt đất suốt buổi chiều. Bạn sẽ thấy rằng thế giới có vẻ hoàn toàn khác lạ. Bạn có thể đặt máy ảnh nằm ngang trên mặt đất mà không cần phải nhìn qua kính ngắm. Vấn đề duy nhất là tự động tập trung. Đôi khi máy ảnh tập trung vào hậu cảnh thay vì đối tượng. Nhưng thường thì bạn vẫn có thể sử dụng kính ngắm. Nó phụ thuộc vào nỗ lực của bạn. Chụp một loạt ảnh. Cố gắng chụp nhiều bức ảnh thú vị cùng một chỗ. Bằng cách thay đổi điểm nhìn, bạn sẽ thấy rằng các bức ảnh sẽ khác biệt. Chụp loạt ảnh từ sát mặt đất và bạn sẽ thích điểm nhìn này. Nó có thể là đôi giày, chú chó, đôi chân hoặc bất cứ điều gì bạn nhìn thấy. Quá trình hậu chỉnh sửa ảnh. Hãy quên Photoshop. Rất nhiều nhiếp ảnh gia nghĩ rằng họ cần phải có phần mềm Photoshop để thực sự là một nhiếp ảnh gia giỏi. Chắc chắn nó là công cụ tốt nhất để xử lý ảnh trên thị trường, đồng thời cũng là phần mềm phổ thông nhất. Trong nhiếp ảnh đường phố, hậu chỉnh sửa ảnh không quan trọng như trong nhiếp ảnh thời trang. Bạn không trở thành nhiếp ảnh gia giỏi bằng cách sử dụng Photoshop. Đừng tốn nhiều thời gian. Theo tôi, bạn nên dành thời gian tối thiểu để làm việc với phần mềm xử lý ảnh. Đây là khoảng thời gian lãng phí vì bạn chỉ cải thiện được bức ảnh một chút. Hay nói cách khác, quá trình này nên được tự động. Một điều nữa,
là để đảm bảo bạn sử dụng phong cách chỉnh sửa theo phong cách của riêng bạn. Công cụ nào tốt nhất? Không có công cụ tốt nhất trong chỉnh sửa ảnh. Với tôi, một công cụ tự động hóa và có thể được sử dụng để tổ chức các hình ảnh của tôi là công cụ tốt nhất. Ngoài Photoshop, tôi còn dùng thêm phần mềm Photo Impact. Nó có nhiều điều thú vị và giải nhanh những vấn đề về ảnh. Lựa chọn ảnh. Chọn lựa những bức ảnh mà bạn muốn giữ lại là một quá trình quan trọng ngay sau khi bạn trở về từ chuyến đi chụp. Đặc biệt, khi bạn không muốn ổ cứng chứa đầy hình ảnh chụp trong vài năm qua, bạn phải lựa chọn cách tiếp cận đúng. Có những người thích giữ tất cả ảnh của chuyến đi. Điều đó là vô nghĩa. Bạn trở về từ chuyến đi chụp ảnh, chọn những bức ảnh đẹp nhất, đưa vào phần mềm chỉnh sửa, xử lý và chia sẻ. Kết thúc. 95% các bức ảnh còn lại bị xóa. Nếu bạn không xóa những bức ảnh xấu, sớm hay muộn, bạn sẽ gặp rắc rối. Tuy nhiên, vẫn có người thích lưu tất cả ảnh còn lại sau khi tuyển chọn. Dĩ nhiên, nên lưu ở một ổ cứng khác, tách riêng ảnh đã tuyển chọn và sở thích của mình. Cách tôi xử lý ảnh. Trở về nhà sau khi chụp ảnh đường phố, tôi luôn nhớ một số bức ảnh đẹp. Tôi thường xử lý chúng ngay lập tức. Tôi không nhìn lên màn hình hiển thị của máy ảnh trong quá trình chụp. Tôi tải tất cả các bức ảnh đẹp vào công cụ xử lý ảnh và sau đó tôi thực hiện theo các bước sau. Kiểm tra chất lượng, độ sắc nét, độ nhiễu của bức ảnh. Sắp xếp ảnh nếu cần thiết. Cắt cúp ảnh nếu cần thiết, chỉ cắt rất ít. Cân chỉnh theo các bước sau đây. Thêm độ tương phản, thêm độ sắc nét. Ảnh đen trắng, 33% đỏ, 33% xanh lá cây, 33% xanh dương. Với ảnh màu, tôi giảm độ bảo hòa từ 10 đến 20%. Với ảnh màu, tôi tăng độ tương phản từ 10 đến 20%. Thêm một số họa tiết vào một số bức ảnh. Luôn có một số khác biệt. Bạn không thể thực hiện giống như thế vào tất cả các tấm ảnh. Tùy thuộc vào bức ảnh, đôi khi bạn chỉnh sửa nhiều, đôi khi lại ít hơn. Thường thì chúng ta suy nghĩ quá nhiều về xử lý ảnh. Nếu bạn nhìn lại bức ảnh vào ngày hôm sau, bạn thậm chí sẽ chỉnh sửa khác nữa. Đó là hương vị cảm xúc hiện tại của bạn. Các thiết lập máy ảnh của tôi. Có thể bạn cũng quan tâm đến các thiết lập máy ảnh của tôi. Tôi chụp bằng máy ảnh Nikon V1 ở chế độ P với ISO tự động và tôi không chạm vào bất cứ điều gì về thiết lập. Tôi chụp ở cả định dạng RAW và JPEG. JPEG dành cho ảnh trắng đen. Ngoài ra, với máy ảnh Nikon D4S, tôi làm việc ở chế độ A, ưu tiên khẩu độ, với khẩu độ 4 trừ 0.7 EV, tự động cân bằng trắng, đo sáng ma trận, định dạng RAW và JPEG. Trong trường hợp khác, tôi vẫn dùng chế độ M để tùy biến theo ý mình. Tuy nhiên, bạn nên lưu ý trước khi bỏ máy ảnh vào trong túi xách hay ba lô. Bạn phải cài đặt máy ảnh ở chế độ A để khi có khoảnh khắc bất ngờ, thao tác đầu tiên của bạn là chính xác cho chất lượng tấm ảnh đó. Cân bằng công việc. Chỉ chụp ảnh mà không sắp xếp lại không phải là ý tưởng tốt. Bạn sẽ không thể theo dõi công việc của bạn khi bạn sáng tạo ảnh mới. Điều này có thể ổn khi bạn đang trên chuyến đi và chụp rất nhiều mà không có thời gian xử lý ảnh. Ngay sau khi trở về, bạn phải thực hiện chỉnh sửa ảnh. Nếu bạn hứa hẹn hoài để chỉnh sửa
và sắp xếp những tấm ảnh đó, thì số ảnh đó sẽ không còn lửa cho bạn lần sau soạn tìm nó. Sao lưu ảnh? Mặc dù bạn nghĩ rằng sao lưu ảnh là nhiệm vụ cơ bản, nhưng nhiều người không thực sự có khái niệm tốt về việc này. Ít nhất, bạn nên sao lưu ảnh thường xuyên. Có một số cách. Bạn có thể sử dụng ổ cứng di động và sao chép ảnh. Đừng tin tưởng vào các ổ cứng di động khi bạn đã sao lưu các file ảnh đã chụp. Theo tôi, ảnh của các bạn cần được nhân 2 và lưu vào 2 nơi là cách tốt nhất. Các bạn thân mến, các bạn vừa dành thời gian cùng bộ phận đào tạo nhiếp ảnh nikonvn.com thuộc Kiến Vàng Group đến với phần 4 trong tài liệu Phương pháp tiếp cận nhiếp ảnh đường phố, gồm có 12 phần do tác giả Nguyễn Vũ Phước biên tập. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Chúc các bạn luôn thành công. Hẹn gặp lại các bạn trong phần 5 của tài liệu Phương pháp tiếp cận nhiếp ảnh đường phố. Thân ái, chào tạm biệt. Nhạc nền trong bài đọc là ca khúc Love is Love trong CD nhạc hòa tấu của Yesterday Piano Cafe Vol 1 thực hiện.